Tỷ giá đô la Mỹ hôm nay 18 tháng 11. Đồng đô la Mỹ quay đầu tăng nhẹ trở lại sau động thái từ Fed. Tỷ giá đô la Mỹ hôm nay 18 tháng 11. Đầu phiên giao dịch ngày 18 tháng 11 theo giờ Việt Nam. Trên thị trường Mỹ, chỉ số Mỹ đô la Index DXY đo lường biến động đồng bạc xanh với 6 đồng tiền chủ chốt tăng 0,64%, đạt mốc 106,92. Trên thị trường trong nước, vào cuối phiên giao dịch 17/11, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm của đồng Việt Nam với đô la Mỹ giữ nguyên ở mức 23.677 đồng. Tỷ giá tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào bán ra giảm nhẹ ở mức 22.245 đồng, 24.860 đồng. Tỷ giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank 24.610 đồng, 24.860 đồng. Vietinbank 24.610 đồng, 24.860 đồng. Tỷ giá euro tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào, bán ra tăng nhẹ ở mức 23.366 đồng, 25.825 đồng. Tỷ giá euro tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank 25.350 đồng, 26.499 đồng. Vietinbank 24.921 đồng, 24.861 đồng. Tỷ giá đô la Mỹ hôm nay. Đồng đô la Mỹ tăng trong khi thị trường chứng khoán trượt dốc vào phiên giao dịch vừa qua. Sau khi các đại diện từ Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đưa ra nhiều quan điểm diều hâu, củng cố niềm tin đối với các nhà đầu tư rằng Fed vẫn chưa thể giảm tốc độ tăng lãi suất khi thị trường lao động vẫn chưa đem lại kết quả khả quan. Chủ tịch Fed St. Louis, ông James Bullard cho biết, Ngân hàng Trung ương Mỹ cần tiếp tục tăng lãi suất thêm ít nhất 1% nữa, vì việc tăng lãi suất cho đến nay chỉ có tác động hạn chế đối với lạm phát đang tăng nóng. Kỳ vọng của thị trường đối với lãi suất của Fed tính đến tháng 5 và tháng 6 năm sau đã tăng gần 5%, sau cuộc nói chuyện của Bullard và các đại diện khác của Fed trong tuần này. Theo đó, kỳ vọng về lãi suất cao hơn đã củng cố sức mạnh cho đồng đô la Mỹ, đồng thời làm suy yếu các loại tiền tệ khác. Trước đó, đồng đô la Mỹ đã giảm 3,7% vào tuần trước, khi dữ liệu lạm phát tiêu dùng của Mỹ trong tháng 10 thấp hơn dự kiến và làm nảy sinh những đồn đoán về việc Fed có thể ngừng tăng lãi suất. Trong khi đó, suy thoái kinh tế dai dẳng và lo ngại về lãi suất tăng cao đã làm rung chuyển thị trường châu Âu. Đồng euro giảm 0,61% xuống mốc 1,0329 đô la Mỹ và đồng yên Nhật suy yếu 0,74% so với đồng bạc xanh, giảm xuống mốc 140,57. Bên cạnh đó, đồng bảng Anh cũng rớt xuống mốc 1,1779 đô la Mỹ, giảm 1,08% sau khi chính phủ mới của Anh đưa ra kế hoạch ngân sách mới trị giá 55 tỷ bảng Anh 64,93 tỷ đô la Mỹ bao gồm tăng thuế và cắt giảm chi tiêu. Những lo ngại về triển vọng kinh tế đã khiến đường cong lợi suất trái phiếu kho bạc đảo ngược sâu, cho thấy các nhà đầu tư đang chuẩn bị tâm lý cho viễn cảnh suy thoái kinh tế.